Tới luôn anh, tới. Đi qua bên đường kia cho chống cháy lan thôi anh. Ở đây không có gì đâu. Đây có gì đâu. Qua bên đường kia. Nè, trong đường nhỏ nè, có cái đường nhỏ bên hông nè. Bên kia có gì đâu, cháy hết mẹ rồi. Đây. Đó, cái đường bên hông rồi đó, bên đường bên hông kìa. Đường này chống cháy lan được rồi. Xong rồi, giáo được. Mình giá xài được không? Không, mình giá xài được đâu. Còn mới nhìn đó đâu cháy rồi. Nhưng mà giống như ba chặt vô xe lấy ăn bê xịt đây dưới đây. Rồi một thằng chạy qua bên kia coi bên kia nó có dính tụ điện không? Dính tụ điện hả? Đi khai. Thì cho tắt đi. Nó đến gần chưa vậy? Rồi rõ nha. Xịt sớ này luôn đi. Xịt đây nè. Đây nè. Xịt sơ thôi, tôi chạy bển hả? Xịt sơ này luôn đi. Xong mà bỏ dời luôn, lấy cái lăng đi theo thôi. Thì phun sương á.
Vừa khích luôn, vừa khích luôn. Đúng không? Rồi. Mà chẹt cái nhưng mà bên đây Chẹt như anh còn cái đó đó. Giờ quay đúng không? đó. Rồi tí dừng ở nút giữa. Thì chịu điện rồi Tú. Giờ đây giờ nó hết cháy nổi rồi, còn cái đầu cháy. Nó chậm chậm luôn Tú ơi. Được không? Leo trên đây nè, quay cái đẹp hơn rồi. Leo trên xe đứng á. Nó chạy đi. Gom lăn lại. Gom lăn lại chụp tới hả? Ngon không? Ngon hết. Thôi rồi Tú ơi. Tú ơi, được rồi. Phí nước á. Thẳng đây luôn nè. Cho tắt luôn đi đi bệnh. Ở bên kia nó cứ úng riết à. Cái cây
Ai mà chơi ác thì mới 12 giờ trưa. – 12 giờ trưa 30 Tết. Báo đi. Cái đầu nó bị nứt đó nha, đừng có đá nó. Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Thì hôm nay là ngày 30 Tết rồi. Thì cũng đúng 12 giờ trưa mấy này nè, nắng chang chang luôn, nóng muốn cháy da luôn các bạn ơi. Nhưng mà lại là có người báo cháy cỏ nên bắt buộc mình phải đi thôi. Thì đó, thì lỡ ngay chỗ đó thì các bạn thấy rồi đó, nó cháy tùm lum hết. Cái này là chắc có người đốt nè, đốt từ bên ngoài vô á. Đa số là toàn là có người đốt không, chứ không có bình thường mà tự nhiên mà nó cháy được vậy đâu. Đa số là có người đốt từ bên ngoài đốt vô không à. Đó thì bởi vậy thì tụi mình phải chữa rồi chứ sao giờ, không lẽ đứng nó 12 giờ trưa đứng phơi nắng coi nó cháy hoài. Rồi ở trong đó có mấy cái tụ điện nữa. Đó, ở xung quanh thì không có nhà gì rồi, toàn là đường không mà, nhưng mà có mấy tụ điện thì mình xịt mấy cái tụ điện thôi, để không cho nó cháy tụ điện thôi. Rồi xong rồi xịt cho nó tắt rồi đi về, chứ đứng canh nó hoài chắc nó cháy riết tới chiều luôn á. Đó là nắng nôi nực nổi rồi, bực bội lắm các bạn ơi. Hôm nay là 30 Tết rồi, thì đường xá nó cũng vắng vẻ rồi, mọi người đi về quê Tết nhiều lắm rồi, người ta nghỉ làm hết rồi, chỉ còn bên lực lượng của nhà nước là vẫn phải làm thôi, là vẫn phải trực chiến đấu thôi, có lệnh là phải đi thôi các bạn ạ. Giờ mình đang tiếp nước vô xe, bây giờ chờ cho nước nó đầy chắc cũng vài phút á. Ok, nước đầy rồi các bạn ơi. Ngay bây giờ tụi mình khóa nước lại, tụi mình đi về thôi. Đó, nếu mà từ giờ cho đến giao thừa mà nếu mà chưa yên nữa các bạn ơi, thế nào cũng có người ta sẽ đốt nữa cho coi. Nên đốt ngoài kia bắt buộc tụi mình phải đi thôi. Nên tụi mình nghĩ là chắc chưa có yên đâu, vẫn còn nữa đó. Tại vì bây giờ mới còn sớm quá mà. Từ giờ đến sáng ngày hôm sau nó còn nhiều lắm, đến tối này nó còn nhiều lắm. Đó, nên cứ kêu là mình đi thôi chứ sao giờ, bắt buộc rồi. Nên là bây giờ tụi mình thu dọn phương tiện, tụi mình đi về ăn cơm thôi. Nãy chưa kịp ăn cơm nữa, nãy đang làm đồ ăn mà chưa kịp ăn, chạy đi lát về ăn thôi. Xin chào tất cả các bạn và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong clip sau. Chúc tất cả các bạn có một đêm giao thừa thật là vui vẻ và hạnh phúc bên gia đình. Chào tạm biệt tất cả các bạn.